Chào mừng quý nhà đầu tư đã đến với chương trình Hot Sector được thực hiện bởi công ty chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Tôi là Mai Thanh Huyền, chuyên viên tư vấn. Trong 7 tháng vừa qua, ngành thép đã thu hút sự chú ý lớn từ các nhà đầu tư nhờ hiệu suất tăng giá ấn tượng so với VN Index. Các cổ phiếu trong ngành như Hòa Phát, Hoa Sen và Nam Kim đều đang giao dịch ở mức giá gần như là cao nhất so với một năm qua. Điều này khiến cho các nhà đầu tư tự đặt ra câu hỏi về triển vọng của ngành thép và cơ hội đầu tư của các doanh nghiệp trong ngành. Để trao đổi về vấn đề này, chúng ta chào đón anh Nguyễn Huỳnh Bình Nguyên, chuyên gia phân tích của công ty chứng khoán Mirae Asset. Xin chào anh Nguyên ạ. Chào Huyền, chào toàn thể quý nhà đầu tư. Với những cái diễn biến vừa đề cập tới, anh có thể cập nhật cho quý nhà đầu tư thêm các điểm chính về thị trường thép trong những tháng qua, đặc biệt là về sức hút tiêu thụ của các doanh nghiệp trong ngành không ạ? Cảm ơn Huyền. Thì đầu tiên thì theo những cái số liệu mới nhất thì chúng tôi ghi nhận được thì sản lượng sản xuất trong 5 tháng đầu năm thì ghi nhận là mức kỷ lục. Trong đó thì lũy kế 5 tháng đầu năm thì tổng sản lượng thép của nước ta ghi nhận một hiệu suất tăng là 10,3% so với cùng kỳ, đạt 21,26 triệu tấn. Thì tuy vậy sản xuất thép thô vẫn còn giảm 5,2%. Thì đó là ở mức sản xuất. Còn về phía tiêu thụ thì số liệu bán hàng của các doanh nghiệp thành viên VSA đạt gần 12 triệu tấn, tăng 14,6% so với cùng kỳ. Thì tuy nhiên chúng tôi có một điểm lưu ý ở những số liệu này là cái mức tăng khá này dựa trên một mức nền thấp của cùng kỳ năm trước. Riêng thì tình hình bán hàng trong tháng 5 cũng có diễn biến chậm lại hơn so với những tháng trước. Điều này là hoàn toàn bình thường do các hoạt động xây dựng bắt đầu đi vào giai đoạn thấp điểm trong năm do ảnh hưởng của thời tiết. Thì cái điểm tích cực trong nhu cầu nội địa là sự cải thiện mạnh trong 2-3 tháng vừa qua. Thì sản lượng tiêu thụ nội địa trong tháng 5 tăng 34% so với cùng kỳ và gần như là tương đương với lại tháng trước. Tuy nhiên thì số liệu xuất khẩu các sản phẩm thép trong tháng thì giảm 15% so với tháng trước, trong khi là giai đoạn trước để liên tục duy trì ổn định. Thì tổng kết lại những số liệu nêu trên thì rõ ràng có thể thấy là hai ý. Thì đầu tiên là nhu cầu thép đã phục hồi, nhưng mà cái đà tăng trưởng đang được xuất phát từ mức nền thấp. Và ý thứ hai là động lực thúc đẩy chính cho bức tranh tích cực trong giai đoạn vừa qua là sự phục hồi chính của giai đoạn của thị trường xây dựng Việt Nam. Dạ vâng, vậy thì dựa trên cái sự cải thiện về sản lượng tiêu thụ trong đầu năm 2024 á, thì liệu chúng ta có thể khẳng định rằng là ngành thép đang bước vào một chu kỳ mới không anh? Thì cảm ơn câu hỏi của Huyền. Thì đầu tiên là chúng tôi muốn nói trước một ý về đặc tính của ngành thép của Việt Nam là Việt Nam có sự tương quan rất lớn đối với diễn biến thép thế giới. Lý do là do sự liên thông cao giữa các quốc gia thông qua các hoạt động xuất nhập khẩu thép cũng như là các nguyên liệu đầu vào chính như là quặng, than cốc và thép phế. Vậy nên thì trước hết để đánh giá chu kỳ thép thì chúng ta nên dựa vào những quan sát đối với những chỉ báo mang tính dẫn dắt của ngành. Ở đây đó là giá thép của can đóng HRC. Thì kể từ mức giảm mạnh tại về cuối năm 2022 thì xu hướng giá của HRC đã và đang có những sự cải thiện nhỏ. Thì tuy nhiên nhìn chung thì giá HRC nội địa Việt Nam và Trung Quốc vẫn đang xu hướng đi ngang và chưa thoát được vùng đáy. Nhưng mà trong cái bối cảnh là giá thép đi ngang này thì chúng tôi nhận thấy là đối với một số doanh nghiệp trong ngành thép Việt Nam thì môi trường kinh doanh đã có sự chuyển biến rất rõ rệt kể từ đầu 2023. Thì trong đó thì các thước đo như là biên lợi nhuận của các doanh nghiệp chủ chốt trên sàn như là Hòa Phát, Nam Sen và Nam Kim đều đã xác lập được điểm uống lợi nhuận kể từ quý 1, 2, 3 và liên tục cải thiện cho đến nay. Do đó thì trong giai đoạn đầu của một chu kỳ mới thì chúng tôi kỳ vọng là trong năm 2024 ngành thép sẽ có tiếp tục những sự phục hồi rõ ràng hơn về phía sản lượng tiêu thụ cũng như là tỷ suất lợi nhuận trước đó, và chúng tôi sẽ chờ đợi tiếp tục những cái tín hiệu rõ ràng hơn về giá thép thế giới để xác nhận rõ hơn về một cái chu kỳ tăng trưởng của ngành thép. Dạ vâng, thì qua những cái điều mà anh vừa chia sẻ á, thì nếu như mà xem cái giai đoạn hiện nay là cái năm bản lề của ngành thép thì theo anh cái động lực nào là cái nhân tố chủ chốt để thúc đẩy cái sự tăng trưởng của toàn ngành trong cái thời gian sắp tới ạ? Thì cảm ơn Huyền. Thì thưa quý khán giả, thì theo chúng tôi nhận định thì như chia sẻ ở trên thì có thể là động lực chính trong giai đoạn ngắn hạn thì sẽ không đến từ là giá thép, nhưng mà sẽ đến từ về phía tiêu thụ. Thì chúng tôi đưa ra cái 3 luận điểm chính cho kỳ vọng về sự tăng trưởng ngành thép theo quan điểm của chúng tôi. Đầu tiên đó là sự tăng trưởng nhu cầu thép tại thị trường Việt Nam. Ý thứ hai là nhu cầu hồi phục tại các thị trường xuất khẩu trọng điểm, đặc biệt là đối với các sản phẩm như là HRC. Và ý cuối cùng đó là kỳ vọng biên lợi nhuận ổn định trong ngắn hạn và sẽ tiếp tục gia tăng nhờ giá bán ổn định cũng như là chi phí nguyên liệu đầu vào giảm. Dạ vâng, vậy thì liên quan đến những cái yếu tố chu kỳ á, thì em thấy cái thời gian vừa qua
cũng như là ghi nhận một số những thông tin tích cực về sự hồi phục của cái ngành về bất động sản. Thì tuy nhiên thì các thước đo chung như là giá bán này, cũng như là số lượng giao dịch bất động sản vẫn còn trì trệ trong cái nửa đầu năm 2024. Thì theo anh thì cái này nó có ảnh hưởng gì đến cái nhu cầu của xây dựng cũng như là ngành vật liệu không ạ? Đặc biệt là ngành thép. Thì thật ra để đánh giá vào cái sự biến thiên về nhu cầu thì chúng tôi có tham khảo một số cái chỉ báo mang tính dẫn dắt. Thì chúng tôi lưu ý thì sản lượng tiêu thụ trong nước 5 tháng đầu năm tăng mạnh, nhưng mà trong đó thì tăng mạnh nhất đối với những sản phẩm hạ nguồn đầu cuối. Thì trong đó là bao gồm là nhóm thép xây dựng, tôn mạ và ống thép. Thì đây là những nhóm sản phẩm sẽ hướng trực tiếp đến nhu cầu xây dựng, cho nên cái việc mà nhóm ngành hạ nguồn ghi nhận cái tín hiệu tăng mạnh hơn so với các loại nhóm thép khác thì cho thấy là quan điểm thêm về một nhu cầu về thị trường xây dựng phục hồi, hỗ trợ cho sự tăng trưởng của thép trong những thời gian tới. Khung thời gian dài hạn hơn thì chúng tôi kỳ vọng rằng ngành xây dựng sẽ tiếp tục tăng trưởng, thì dưới có một số cái tác động chính, đó là từ thứ nhất là đầu tư công, và thứ hai là mặt bằng lãi suất cũng như các chính sách hỗ trợ cho ngành bất động sản. Thì những cái chính sách này được kỳ vọng sẽ là hỗ trợ cho việc tái khởi động hoạt động xây dựng trong nước. Và yếu tố thời điểm, quan sát của chúng tôi cũng chỉ ra rằng năm 2024 cũng là thời điểm mở bán mới cho nhiều dự án, thì kéo theo cái nhu cầu phát triển cho giai đoạn kế tiếp, cũng như là các dự án gối đầu cho giai đoạn sau. Thì đối với nhóm đầu tư công thì chúng ta có thể thấy là một số hệ thống đường vành đai, hệ thống cao tốc Bắc Nam thì đã đạt được cái tiến độ bàn giao trên 80% diện tích. Thì với việc tiến độ chuẩn bị cho việc hoạt động xây dựng đã trở nên rõ ràng, thì chúng tôi kỳ vọng là điểm rơi mạnh cho nhu cầu thép Việt Nam sẽ rơi vào giai đoạn cuối 2024 và qua 2025. Vâng, như anh Nguyên vừa mới đề cập á, thì trong những tháng vừa qua nhu cầu nội địa là cái động lực chính cho cái sức tiêu thụ của các công ty trong ngành, đúng không ạ? Vậy thì kỳ vọng đối với sự triển vọng phát triển của cái thị trường xuất khẩu thì anh đánh giá như thế nào ạ? Thì thưa quý vị, thì dự kiến trong 2024 thì chúng tôi kỳ vọng các thị trường xuất khẩu trọng điểm của Việt Nam sẽ tiếp tục ghi nhận sự phục hồi về sản lượng, thì đến từ sự hồi phục về sản xuất công nghiệp tại EU và Hoa Kỳ, cũng như là sự phát triển cơ sở hạ tầng tại một số quốc gia châu Á như là ASEAN và Ấn Độ. Thì trong đó thì vào tháng 4 thì Hiệp hội Thép Thế giới đã có dự báo nhu cầu tại các thị trường lớn này ghi nhận mức hồi phục từ 108 cho đến 305% trong năm 2024, trên mức nền thấp của cùng kỳ, trước khi là bứt tốc mạnh hơn vào 2025 khi các khó khăn về lĩnh vực xây dựng chế tạo được tháo gỡ. Thì ở về phía dài hạn thì bên cạnh thị trường nội địa thì chúng tôi cũng kỳ vọng một số thị trường mà có một cái mặt bằng giá chung cao hơn như là Mỹ cũng như là ASEAN sẽ là trọng điểm của hoạt động xuất khẩu HRC của Việt Nam. Thì chúng tôi lưu ý rằng là trong giai đoạn 2005 đến 2006 thì Hòa Phát sẽ đưa vào khu Liên hợp Trung Quốc 2 vào hoạt động. Thì nhờ những cái lợi thế sẵn có của Việt Nam như là giá thành cạnh tranh, đáp ứng các nhu cầu về chứng chỉ môi trường, thì Hòa Phát có thể là gia tăng sản lượng xuất khẩu vào những khu vực lớn này. Thì đối với so sánh giữa thị trường xuất khẩu với lại thị trường nội địa trong nước thì mặt bằng chung thì giá xuất khẩu Việt Nam vẫn duy trì được tính cạnh tranh cao so với lại các nước xuất khẩu khác, và ở tại những thị trường này thì cái mức giá HRC cũng đem lại mức biên lợi nhuận hấp dẫn hơn cho các doanh nghiệp sản xuất thép của Việt Nam. Dạ. Em thấy có một điểm mà các nhà đầu tư cũng thắc mắc, đó là mặc dù doanh số của ngành thép thì trong những tháng đầu năm cải thiện rất là mạnh, nhưng mà cái giá bán tùy theo những cái sản phẩm đang có xu hướng là trì trệ. Thì đặc biệt là giá thép HRC theo cập nhật gần nhất là đang ở mức thấp nhất trong vòng 3 năm qua. Thì điều này có tác động tiêu cực lên hiệu suất hoạt động của doanh nghiệp trong ngành không anh? Thì cảm ơn câu hỏi của Huyền. Dạ. Thì nhìn tổng quát này chúng tôi đánh giá là giá các sản phẩm thép hạ nguồn thì đang giao dịch trong một cái biên độ tương đối hẹp, với phần trăm thay đổi chỉ tuyệt đối là không nhiều so với lại mốc đầu năm. Thì ở trong tình hình hiện tại thì phần lớn các đà tăng giá trong năm, cái đà tăng trưởng sản lượng trong 5 tháng đầu năm chủ yếu là đến từ hoạt động tích trữ tồn kho trái mùa của các đại lý. Điều này có thể dẫn đến xu hướng mà giá thép có thể gặp áp lực trong ngắn hạn. Tuy vậy nhưng mà cái xu hướng này giá thép giảm trong quý 1 thì đối với quan điểm của chúng tôi thì không phải vấn đề đáng quan ngại. Thì trên cơ sở là giá các nguyên liệu đầu vào vẫn cũng đang có mức suy giảm mạnh hơn là giá bán. Thì trong đó thì hai nguyên liệu chính của thép đó là quặng sắt và than cốc giảm lần lượt là hơn 20 và 25% so với đầu năm. Thì so với mức giảm nhẹ 5% của thép cuộn và 1.5% của thép thanh tại thị trường trong nước thì thật ra thì cái mức giảm của giá bán thép không đáng ngại.
Thì riêng đối với nhóm HRC thì nguyên liệu dành cho tôm mẹ thì giá HRC cũng đang giảm sâu so với đầu năm. Thì hiện tại đang là như là Huyền vừa nói thì đang ở tiệm cận mức đáy trong 3 năm gần nhất. Thì điều này nó sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp tôm mẹ trong nước trong việc là tích trữ hàng tồn kho giá rẻ và tạo cơ sở cho biên lợi nhuận mở rộng trong các quý sau. Dạ vâng. Vậy bên cạnh những cái kỳ vọng về sự chuyển biến tích cực của ngành thì có những cái rủi ro nào mà chúng ta nên cân nhắc cho triển vọng ngành thép trong giai đoạn sắp tới không Nguyên? Thì cảm ơn Huyền. Thì vừa qua chúng tôi cũng ghi nhận một thông tin là cũng tương đối là kém khả quan, đó là EU đã thông báo tiếp tục gia hạn các biện pháp tự vệ đối với lại thép nhập khẩu dưới hình thức là hạn ngạch thuế quan đối với hai mặt hàng chính là thép cuộn và thép HRC. Thì biện pháp này sẽ có hiệu lực từ đầu tháng 7 năm nay và sẽ tiếp tục kéo dài cho đến 2 năm tới. Thì theo đó thì chúng ta sẽ có một cái cơ chế áp trần 15% lên tổng hạn ngạch quy định đối với lại một số quốc gia như là Việt Nam, Ai Cập, Nhật Bản, Đài Loan và Brazil. Thì trước đó thì cái hạn ngạch thuế quan này sẽ được tính chung cho tất cả các nhóm nước và EU sẽ cho phép các nước xuất khẩu vào cho đến khi mà cái hạn ngạch nó được lấp đầy. Thì theo phương pháp cũ thì lợi thế sẽ thuộc về phía các nhóm nước sản xuất có lượng tồn kho lớn thì cho phép họ tăng cường xuất khẩu khi mà cái hạn ngạch này được cấp. Thì để đánh giá cái tác động vào Việt Nam thì năm ngoái Việt Nam lại xuất khẩu tương đương với lại 32% hạn ngạch được cấp. Thì nếu mà bây giờ hạ xuống chỉ còn 15% thì chúng ta có thể thấy là cái sản lượng xuất khẩu của Việt Nam vào EU sẽ bị giảm về một nửa. Thì bởi vì cái hạn ngạch này được áp dụng chính đối với lại thép HRC và thép cuộn nên là chúng tôi đánh giá rằng là các doanh nghiệp sẽ chịu thiệt hại trong cái chuyện này, đó là Hòa Phát và Formosa. Tuy vậy thì chúng tôi kỳ vọng tác động sẽ tiếp tục gia hạn cái biện pháp tự vệ của EU sẽ có tác động tối thiểu lên kết quả kinh doanh của Hòa Phát. Khi mà chúng tôi thống kê thì năm ngoái EU chỉ chiếm tỷ trọng 11% trong cơ cấu doanh thu của Hòa Phát. Thì để mà bù đắp lại cái lượng giảm xuất khẩu tại khu vực EU thì Hòa Phát có thể là tăng cường xuất khẩu sang các thị trường khác như là Mỹ và ASEAN, cũng như là hướng cái tiêu thụ vào thị trường nội địa. Trong quý 1 2024 thì Hòa Phát đang nắm giữ lợi thế lớn về thị phần khi mà Formosa đang giảm sản lượng sản xuất trong đầu năm. Dạ vâng. Thì em có thấy gần đây là truyền thông cũng có đề cập đến việc Việt Nam đang cân nhắc điều tra chống bán phá giá đối với một số doanh nghiệp mặt hàng thép xuất khẩu. Thì sự kiện này có tác động như thế nào đối với doanh nghiệp trong ngành và anh có thể chia sẻ thêm cho quý nhà đầu tư được rõ hơn không ạ? Cảm ơn Huyền. Thì thưa quý nhà đầu tư thì trong thời gian qua thì chúng tôi cũng có ghi nhận được một số thông tin liên quan đến việc phòng vệ thương mại cho ngành thép Việt Nam, thì nổi bật với đề xuất là điều tra chống bán phá giá đối với thép màu Trung Quốc và nguồn gốc từ Hàn Quốc và Trung Quốc, với cái bên có lợi ích liên quan trực tiếp là các doanh nghiệp sản xuất tôm mẹ có thị phần lớn tại Việt Nam như là Hoa Sen và Nam Kim. Và một cái vấn đề nó có mang tính có tính độ phủ rộng hơn đối với ngành, đó là đề xuất điều tra chống bán phá giá đối với thép HRC có nguồn gốc từ Trung Quốc và Ấn Độ. Thì trong đó thì các đơn vị hưởng lợi trực tiếp chính đó là Hòa Phát và Formosa Hà Tĩnh. Thì nguồn gốc cũng như là quá trình khởi xướng cái điều tra giữa hai đề xuất này thì cũng đang được nhiều đơn vị truyền thông đăng tải trong thời gian gần đây. Thì nhưng mà chúng tôi lưu ý thì điểm quan trọng của cái vấn đề này là chúng ta cần lưu ý về các quy trình làm việc trong quá trình khởi xướng điều tra để nắm được những cái cột mốc quan trọng. Thì theo cái quy trình làm việc thì đầu tiên thì bên khởi xướng sẽ gửi hồ sơ kiến nghị lên Cục Phòng vệ Thương mại. Thì sau khi nhận được đơn và củng cố thêm thông tin từ phía các đơn vị liên quan thì phía cục sẽ có thông báo là tính hợp lệ của hồ sơ. Dạ. Thì kể tính từ bước này thì trong vòng 45 ngày thì Bộ Công Thương sẽ đưa ra xác nhận là liệu có đủ căn cứ để tiến hành điều tra hay không. Thì trong trường hợp mà có điều tra thì chúng ta sẽ có một quy trình điều tra kéo dài từ 2 đến 6 tháng và tối đa là 8 tháng trước khi có kết luận sơ bộ, cũng như là đưa ra các biện pháp phòng vệ tạm thời. Thì sau đó sẽ đến kết luận chính thức, cũng như là chúng ta sẽ có những cái biện pháp áp thuế chống bán phá giá với lại mức thuế và thời hạn cụ thể hơn. Thì đối với là cả hai đề xuất chống phá giá này thì chúng ta đều đã có một cột mốc đầu tiên khi mà cả hai hồ sơ điều tra đối với lại thép HRC và thép mẹ màu đều đã được xác nhận hợp lệ vào ngày 14 tháng 6 vừa qua. Thì qua đó thì chúng ta cộng thêm 45 ngày thì chúng ta sẽ cột mốc tiếp theo, tức là vào cuối tháng này chúng ta sẽ có kết quả liệu là có khởi xướng điều tra hay không. Thì với cái việc mà quá trình điều tra này cũng đã có những cột mốc và timeline rõ ràng thì chúng ta có thể bắt đầu kỳ vọng hơn về những cái tác động ảnh hưởng đối với lại ngành cũng như là các doanh nghiệp trong ngành.
Thì trước đây thì chúng ta cũng đã từng có thuế AD04 đối với thép mạ màu từ 2019 cho đến tháng 10 năm nay. Thì trong thời gian đó thì cũng có ghi nhận là các doanh nghiệp tôn mạ trong nước đều ghi nhận là gia tăng sản lượng bán hàng cũng như là mở rộng thị phần. Thì đối với lại các doanh nghiệp trên sàn như là Hoa Sen và Nam Kim, chúng tôi đánh giá rằng cái việc mà áp thuế đối với HRC sẽ tác động đến hai công ty này trong cái việc là tiếp cận nguyên liệu đầu vào với chi phí thấp, ảnh hưởng trực tiếp đến tỷ suất lợi nhuận. Thì hiện tại thì theo Hoa Sen thì HRC hiện khoảng chiếm 70% cơ cấu chi phí sản xuất của doanh nghiệp. Thì dữ liệu thống kê cho thấy thì mức chênh lệch giữa HRC nhập khẩu cũng như là giá nội địa tương đối thấp tại tháng 6. Thì qua đó chúng tôi kỳ vọng là trong trường hợp áp thuế lên HRC nhập khẩu có được áp dụng thì cũng sẽ có tác động trong tầm kiểm soát đối với lại các doanh nghiệp tôn mạ. Thì ở phía Hòa Phát thì cái việc mà chống phá giá đối với lại HRC nhập khẩu từ Trung Quốc và nếu được thông qua thì chúng tôi cho rằng nó sẽ đóng cái vai trò trọng yếu hơn đối với doanh nghiệp. Thì cụ thể là sản lượng thép HRC công suất bổ sung từ nhà máy thép Trung Quốc giai đoạn 2 sẽ dự kiến là sẽ vượt quá cái nhu cầu nội địa của hiện tại trong trường hợp là chúng ta giả định mức tiêu thụ hàng năm của Việt Nam không thay đổi nhiều cho đến năm 2026. Thì nếu mà trong trường hợp có bất kỳ cái gián đoạn nào đối với lại nhu cầu xuất khẩu thép thì Hòa Phát sẽ phải dựa hơn nhiều vào các yếu tố cơ bản trong nước để duy trì doanh số trong cái bối cảnh là sản lượng sẽ gia tăng từ nhà máy mới. Nếu mà cái việc áp thuế nhập khẩu được thông qua thì sẽ giúp giảm áp lực cạnh tranh về giá tại thị trường trong nước cũng như là đảm bảo thị phần nội địa của Hòa Phát. Dạ vâng. Thì với những cái chuyển biến tích cực trong ngành trong thời gian qua thì nhà đầu tư đặt rất là nhiều kỳ vọng vào cái kết quả kinh doanh sắp tới. Thì không biết là những cái thông tin này đã phản ánh vào giá của cổ phiếu chưa và anh có thể cập nhật mức định giá của ngành cũng như là các doanh nghiệp tiêu biểu được không ạ? Thì cảm ơn Huyền. Thì trong giai đoạn vừa qua thì chúng tôi cũng ghi nhận là nhờ trên cái mức kết quả kinh doanh tích cực cũng như là triển vọng ngành khởi sắc trong nửa đầu năm thì ngành thép gồm 3 mã chính trong danh mục theo dõi chúng tôi là Hòa Phát, Nam Kim và Hoa Sen thì đều đã ghi nhận mức biến động giá tương đối tích cực, tăng 12.5% so với mức chỉ 10.3% của VN Index trong 6 tháng đầu năm. Thì hiện tại là giá của một số mã như là Hòa Phát, Hoa Sen đã tiến về vùng giá đỉnh trong khung giao dịch một năm trở lại đây. Thì tuy vậy đà tăng của giá cổ phiếu đang có sự chậm hơn so với tốc độ tăng trưởng doanh thu và lợi nhuận, dẫn đến là nó là đẩy những cái thước đo định giá chính như là PE, PP và EBITDA vượt khỏi khung giao dịch dài hạn. Và tất nhiên thì cũng đi cùng với bối cảnh định giá gia tăng thì chúng ta đã có sự hồi phục của các ngành cũng đã xuất hiện rồi. Thì tính từ 2022 trở lại đây thì chúng ta đã có 5 quý hồi phục liên tiếp trong các việc kinh doanh của các doanh nghiệp. Thì thể hiện rõ nhất chính là ở biên lợi nhuận gộp. Tiếp theo đó là sản lượng bán hàng phản ánh vào doanh thu cũng như là tốc độ tăng trưởng lợi nhuận của các doanh nghiệp trên sàn. Thì tuy nhiên về mặt định giá thì chúng tôi có lưu ý đó là định giá nói chung thì có nhiều phương pháp và đặc biệt và đối với những cổ phiếu có tính chu kỳ cao như là cổ phiếu thép thì các doanh nghiệp này đều có mức độ biến thiên và lợi nhuận rất lớn trong mỗi giai đoạn. Thì tùy vào mỗi giai đoạn tăng trưởng của doanh nghiệp và môi trường kinh doanh mà chúng ta nên có một cách áp dụng định giá sao cho phù hợp. Dạ vâng. Vậy thì với mức định giá cao này có khiến các cổ phiếu trong ngành trở nên kém hấp dẫn hơn trong cái quan điểm đầu tư của anh Nguyên không ạ? Thì cảm ơn Huyền. Thì theo quan điểm của chúng tôi thì thật ra thì định giá của cổ phiếu không có cái chuyện là kiểu đắt hay rẻ, nhưng mà chúng ta liệu đánh giá xem rằng liệu cái mức định giá hiện tại nó có phù hợp với lại những kỳ vọng cũng như là trong thời gian ngắn hạn hay không. Như lúc đầu chúng ta cũng nói là ngành thép là ngành có tính chu kỳ và vậy nên thì mức định giá thường được trả ở một mức khác nhau trong mỗi giai đoạn của chu kỳ tăng trưởng của doanh nghiệp. Thì nhìn lại về quá khứ thì trong giai đoạn từ 2022 đến 2023 thì đây là giai đoạn đáy của giá thép và các doanh nghiệp vẫn đang trong cái quá trình như cắt giảm sản lượng và công suất để phòng vệ trước ảnh hưởng biên lợi nhuận âm do chênh lệch giữa giá bán và giá tồn kho. Thì tuy vậy đây là lúc mà trong 2023 thì đây là cuối năm 2022 cho đến đầu 2023 thì đây là lúc mà cổ phiếu ghi nhận đà tăng giá mạnh nhất khi mà thị trường đặt kỳ vọng cao vào việc ngành thép tạo đáy và thoát khỏi đáy xu hướng giảm giá, cũng như là ngành nhìn ở mức độ toàn cầu là bước vào một chu kỳ mới. Thì cái việc mà giá cổ phiếu giảm mạnh trước đó thì chúng tôi ước tính là giảm hơn 64% trong 2022 cũng đem đến vị thế đầu tư tốt trong đầu chu kỳ. Thì kết hợp giữa việc giá cổ phiếu phản ánh thái quá và kết quả kinh doanh của các doanh nghiệp trong ngành vẫn còn thấp điểm thì định giá PE của ngành thép đã được đẩy lên mạnh trong đầu chu kỳ. Thì tuy vậy trong chu kỳ của ngành thép thì chúng ta cũng có chu kỳ của định giá.
Thì chu kỳ mà chúng tôi đề cập bên trên đó chính là chu kỳ kỳ vọng khi mà xúc tác chính trong việc PE tăng mạnh, đó là kỳ vọng về kết quả kinh doanh. Thì quan sát diễn biến trong giai đoạn nửa đầu năm nay thì quan điểm của chúng tôi rằng ngành đang tiến về một cái chu kỳ là gọi là hiện thực hóa kỳ vọng trước đó, khi mà giá cổ phiếu đã trở nên dịu lại và không còn gia tăng nóng như thời gian trước, cũng như là kết quả kinh doanh đã hồi phục mạnh mẽ hơn trên các trụ đỡ cơ bản như là gia tăng sản lượng bán hàng, công suất nhà máy mở rộng và biên lợi nhuận hoạt động gia tăng. Do đó chúng tôi cho rằng định giá ngành tuy là ở mức cao so với lịch sử nhưng mà cũng tương đối là phù hợp so với lại giai đoạn đầu của chu kỳ ngành thép. Thì trong thời gian tới thì chúng tôi kỳ vọng kết quả kinh doanh các doanh nghiệp ngành thép sẽ phản ánh mạnh hơn sự hồi phục. Thì mức tăng trưởng lợi nhuận cũng như là sẽ được dự kiến sẽ đẩy nhanh ở trong cuối năm 2024 và sang 2025, giúp đưa định giá ngành hướng về các mức trung vị lịch sử. Thì trong bối cảnh là ngành hướng đến giai đoạn hiện thực hóa kỳ vọng thì diễn biến giá cổ phiếu trong ngắn hạn sẽ phụ thuộc nhiều vào cách mà mỗi công ty thể hiện trên kết quả kinh doanh. Thì về dài hạn chúng tôi ưa thích Hòa Phát từ cái kỳ vọng tái định giá để phản ánh tiềm năng từ việc mở rộng công suất từ nhà máy Dương Quốc 2. Rất là cảm ơn anh Nguyên đã mang đến những cái thông tin rất là bổ ích cũng như là đặc biệt quan trọng. Qua những chia sẻ trên thì em tin chắc rằng là sẽ giúp ích được cho rất là nhiều nhà đầu tư có những cái góc nhìn khách quan hơn, cũng như là thêm vào cái chiến lược đầu tư của mình cho từng giai đoạn thị trường chung cũng như là cổ phiếu ngành thép nói riêng. Và đến đây thời lượng của chương trình Hot Sector đã hết. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư vào số phát sóng tiếp theo. Đừng quên nhấn đăng ký và bấm chuông để không bỏ lỡ tập phát sóng nào của chúng tôi. Mai Huyền và Bình Nguyên. Xin chào và hẹn gặp lại.